Chào mọi người nha. Thì hôm nay mình đang làm cái phần bát của cái phần kính á. Thì bây giờ trong lúc đợi nó khô á thì mình sẽ chà nhám. Hôm nay mình sẽ chà hết toàn bộ cái xe. Mình sẽ thử coi mình chà đến khi chắc là phải tới 2 ngày mới chà xong rồi. Thì mình chà được công đoạn nào thì mình đăng lên cho mọi người xem công đoạn đó luôn ha. Thì như mọi người thấy cái xe của mình này, hiện tại á, thì nó khá là ổn, khá là ok rồi. Nhưng mà còn cái phần này á nè, thì hiện tại mình đang đúc cái phần kính mới. Thì để khi nào mà có cái phần kính mới á thì mình mới làm lại cái đường viền này nha. Thì hiện tại thì nó hơi hở khúc này, nhưng mà bây giờ nếu mà mình làm chết luôn á thì mốt mình thay cái phần kính kia không được, nên hiện tại là mình sẽ đợi cái phần cái khuôn kia nó ok hết á rồi mình mới đắp lên đây, rồi mình mới làm lại sau, chứ mình không có chừa một cái phản như thế này đâu. Thì đường thoát nước mình cũng chế hết rồi. Với lại còn cái phần kính ô tô á, cái gương chiếu hậu á, thì sau này mình sẽ chế lại theo cái kiểu của nó luôn, chứ mình không có để nó thô vậy đâu. And starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver, no more heartbreak
hôm nay mình chỉ làm được như đây thôi, chắc là bây giờ mình biết ở đây rồi mình sẽ tiếp tục làm thêm một ít ở đây nữa để tranh thủ chiều ngày mai cho xong hết cái phần đuôi này đi, rồi ngày mốt thì mình chuyển qua lên phần đầu. Thì như anh em thấy không, mình cái xe này bây giờ hiện tại rất là ok rồi. Ở bên ngoài á mình xịt nước cũng không có thấm được bên trong. Cái này hồi nãy mình rửa được bên trong nhé. Bên trong này chắc mình phải đục lỗ lại để cho nó đi nước nó dễ hơn, chứ không có sau này mà nó vô nước rồi không biết sao nó đi. Đó, bên trong nó vậy đó anh em. Cũng bây giờ thì dây điện mình cũng đang câu lại đây, thì nó chung là cũng khá ổn rồi. Để ở trên đó nữa, nay mai mình rảnh thì mình sẽ chế lại cái trên đó, với lại chế lại phần gương nữa là ok. Đó thì mình xin phép ngưng clip tại đây nhé. Unknown brain.